giờ nồi đu đủ hầm đã chín rồi nè, để hành với ngò rí vô ha. Thơm. Để ngò rí vô thơm đó nha. Thơm ha, thơm bát ngát luôn. Bây giờ mình nhắc xuống, bắt miếng nước nữa, luộc rau rồi dọn cơm ăn. Thì chào cô chú anh chị và các bạn đang xem kênh Tư Tèo Vlog nha. Chào cả nhà. Thì là nói đầu tiên cho Tèo gửi tới cả nhà một lời chúc sức khỏe. Thì hôm nay vợ Tèo gà sáng có đi chợ mua ít đồ về đang làm ẩm thực cả nhà. Làm cơm cho mấy anh ăn. Đây là Nguyệt có mua được miếng xương nè, với Nguyệt hầm trái đu đủ ha. Trái đu đủ này của mẹ Nguyệt cho. Đây là hành với ngò nè, mình bỏ vô để hầm ha. Còn được 3 cái lóc đồng nè, mình sẽ phao khô. Chút xíu nữa mình sẽ đi hái mớ đọt lan á, mình sẽ luộc được dĩa mình chấm ăn. Bây giờ Nguyệt mời cả nhà cùng theo Nguyệt để làm ha. Hôm nay thì anh Sáu về làm lại cả nhà, tại vì ba anh Sáu bệnh mà có em có anh Sáu từ thành phố về á, nuôi thai tiếp anh Sáu, là anh Sáu về làm nhà và có Tèo cho xong á. Này thì có cục kèo phụ nữa. Anh Sáu thì bữa nay lên tô trên. Sáu ơi. Chào cả nhà nha, hôm nay tô mặt trước rồi đó nha. Thì cũng vài ngày nữa chắc cũng xong rồi cả nhà. Hôm nay thì cũng có cục chèo phụ. Chèo ơi. Chào cả nhà nha. Hôm nay thì dán lại phòng khách cho nó mau bò đây. Sáu thì làm cái này thì ở trần cái này cho nó mát. Chơi bằng áo chịu không nổi đâu. Nóng quá. Sáng giờ thì anh Sáu bắt mấy cái chỉ cửa này cả nhà. Chỉ cửa thì xong rồi anh Sáu lên đó tô trên đó cho nó xong. Bây giờ thịt Nguyệt đã rửa muối sạch rồi ha, chặt cục nhỏ nhỏ ha. Giờ Nguyệt để vô nước sôi nè, Nguyệt trụng chút xíu nữa Nguyệt sẽ đổ ra rồi rửa nước lại, rồi mình mới bắt nước hầm sau. Đây là mỡ tỏi nè, một phi cho nó vàng cho nó thơm ha. Đổ xương nè, xương nãy Nguyệt có trụng rồi đó. Cho đổ nước cho nè. Phi tỏi ngoài xào ha. Bây giờ mình để hạt nêm vô luôn. Đây là đường với muối với hạt nêm với một ít bột ngọt ha. Sẽ để vô cho nó thấm vô cục thịt đó, cho nó ngon. Bây giờ cá thì Nguyệt cũng đã mần xong rồi, rửa sạch này ha, để cho nó ráo nè. Bây giờ Nguyệt ốp ha, ốp để cho nó thấm. Mình cho chút xíu bột ngọt, xíu nước màu vô. Đây là đường nè, muối với ít bột ngọt, Nguyệt ốp vô đây. Đây là hành tím ha, củ hành tím ha, Nguyệt bằm nhỏ này ha, ốp vô con cá này cho nó thấm, cho nó thơm. Nguyệt cho thêm một ít nước mắm nữa. Rồi, Nguyệt trộn lên ha, trộn lên Nguyệt để đây, xong rồi sẽ đi hái đọt lan để đây cho nó thấm. Rồi tí xíu nữa hái đọt lan về là mình bắt là mình kho là vừa luôn á. Bây giờ hai chồng Tèo đi bẻ đọt lan vô luộc ăn cả nhà. Con đứa chơi vậy. Bữa nay có hai đứa con của Chèo xuống chơi. Rửa tay xà bông sạch sẽ nha. Chơi gì? Chơi chòi. Chào mà cô chú. Chào mà cô chú. Chào mà cô chú. Chơi cái gì? Chơi chòi vậy nè. Bây giờ đi ra ngoài bẻ đọt lan. Cái đám rau thằng cua của Tèo này quá trời tốt luôn đó nha. Kẹo cái Tèo thì bữa nay nó kẹo này thì trái ăn được nè cả nhà. Quên nữa nè, cả nhà thấy màu lớn không? Tèo mới quay lúc hổm là trái nó nhỏ mà bữa nay nó vàng tư luôn rồi nè. Nó vàng nhưng mà nó cứng ngắt nha cả nhà, chứ nó không có mềm nha, tại vì Tèo có gãi kali á, cho nên nó cứng, nó chín nhưng mà nó cứng chứ nó không có mềm. Còn cây này thì bữa nay xuống bông nhiều lắm, bông cả nhà thấy là muốn mỏi đọt luôn á. Nè. Ăn được rồi, vàng tư luôn rồi. Không gài Tèo quên coi cả nhà, nhưng mà vàng chín không hay, bông quá giờ bông. Cây này thì nữa Tèo bọc cái cỡ khoảng 10 trái được rồi đó, ba lớn là mình bọc cỡ 10 trái. Mấy gạo Tèo trồng bữa hổm thì sống hết rồi, gà đọt. Cái đám lan thì bữa nay quá trời luôn. Hái vô chấm cá kho ha. Bây giờ mình luộc chấm cá kho.
Bọt này rất tốt luôn cả nhà, bọt tốt nè. Ở gần nhà ca ngang chỗ nhà bếp của Tèo có một đám nữa. Ăn đám này hái ăn không hết. Cái đám đó Tèo không có trồng nữa cả nhà, tại vì lúc hổm Tèo để gom đây nè, để đống gom đây kìa, không biết làm sao mà nó bò rồi nó chui vô đống gom á, rồi Tèo ôm gom đi rồi nó dính theo con cọng à. Hốt gom á, gom nó đứt á, đứt cọng á. Tèo ôm rồi nó dính con cọng, Tèo gãi gì mà nó sống rồi giờ nó bò thành một đám luôn, Tèo để luôn, để cho nặng đọt. Để nữa nó bò lan ra nhiều. Này đọt lan thì dễ trồng. Ăn đủ là đủ vàng nè, Đủ vàng, sắc cột đi ha, cho nó ngọt. cái đọt lan này cả nhà nó nằm trong cái đám cỏ nên Tèo cả con cỏ thì nó ăn ké nên nó tốt quá trời tốt luôn. Đọt lan thì nó dễ trồng, nó dễ tốt lắm. Như cỏ vậy ha. Nó dai mà nó như rau muống mình vậy đó, mình ăn mình tước mấy cái đầu này cả nhà, để mình không tước nó dai, nó có cái sơ da. Đọt lan thì ngày xưa là như bà ngoại em đầu mẹ em đó, đó ngoại mẹ em nói là ăn hai bẻ cho mấy người mẹ mới sanh đó, ăn cho có sữa á, tốt lắm đó. Rồi lọc đọt lan này cái nhắc bà ngoại, cái Tèo nhớ bà ngoại của Tèo ăn giá là rễ cả nhà. Tèo tưởng tượng nghe Tèo đang tước lan mà nhớ bà ngoại là giá là rễ. Tiền còng. Năm nay cũng lớn tuổi rồi nhưng mà ngoại cũng khỏe, cũng mừng cho ngoại. Lâu lâu mà lên thăm ngoại khoái, ngoại vui lắm. Ngoài cái Tèo thì con cháu về thăm ngoại mừng lắm nha cả nhà. Mừng lắm, ngoại mừng lắm. Thương con cháu vậy. Thỉnh thoảng thì vợ chồng Tèo có thời gian thì cũng về thăm ngoại thường xuyên lắm. Ngoại thì bà ngoại chồng của Nguyệt ha, nhưng mà Nguyệt cũng thương như bà ngoại Nguyệt vậy ha. Tại vì bà ngoại Nguyệt cũng mất sớm á. Lúc đó ngoại Nguyệt mất mới có 70 mấy tuổi à. Nội Nguyệt thì giờ cũng mất luôn rồi. Ông bà bên Nguyệt thì mất hết rồi. Chỉ còn ông bà ngoại bên chồng Nguyệt thôi. Cho nên Nguyệt thương bà ngoại, cũng thương ngoại như là ngoại ruột Nguyệt vậy đó. Ông ngoại của Tèo thì cũng mất 2-3 năm gì. Ông ngoại thì mới mất đây. Ông ngoại thì bị bệnh đó cả nhà, bệnh già thì mất luôn. Lúc xưa ông ngoại còn sống, ngoại thích xuống đây lắm. Có cháu với vui ở đây vui, ngoại thích. Nên ngoại thường xuyên ngoại xuống đây chơi vài ngày rồi ngoại về nhà. Có kể cho cột kèo của Tèo mấy trái đậu gồng nữa. Cái này có kèo kẻ đậu gồng. Này sơ, có sơ. Trước cái sơ gì mình ăn nó không dai. Giờ mình bỏ đủ rồi ha. Thịt thì hành này cũng hơi mềm rồi đó, mình bỏ đủ vô cái đủ mềm cái là thịt nó mềm tới là vừa. Cá Nguyệt ốp đã thấm rồi nè, mình cũng bắt con Nguyệt kho luôn. Trở về cá ha, cho nó thấm gia vị này nó cạn đi, mình sẽ chế thêm miếng nước nữa.
mình kho cho nó sắc xuống. Bây giờ nồi đu đủ hành đã chín rồi nè, để hành với ngò rí vô ha. Thơm. Để ngò rí vô thơm đó nha. Thơm ha, thơm bát ngát luôn. Bây giờ mình nhả nhắc xuống, bắt mấy nước nữa, luộc rau rồi dọn cơm ăn. Mình có lọt ít củ hành ha, để mấy trái ớt vô, mình kho luôn. Củ hành này kho hồi nó ăn củ hành nó ngọt á, nó thơm đó. Cả nhà ơi, bữa cơm thì vợ Tèo cũng đã chuẩn bị xong ha. Thì hôm nay ăn với 3 món nha. Thịt hầm đu đủ với cá lóc kho tiêu với rau đăng lụa. Giờ Tèo mời cả nhà ăn cùng gia đình Tèo nha. Mời cả nhà cùng ăn gia đình Việt nha. Mời cả nhà nha. Mời cả nhà ăn cơm nha. Con ơi trả gia đình. Con quá trời con ngon rồi. Mời cả gia đình mình dùng đi. Trời đang mưa cả nhà, thì quay có ồn mà cả nhà thông cảm cho Tèo nha. Tại vì mưa cái mái tôn á, nó ồn lắm. Ăn nhiều nhiều đi, dùng nấu rồi ăn hết luôn đó. Hết. Ăn nhiều đi anh Sáu, anh Tú. Đây, ở quy này con. Đậu gồng của anh Tú kìa. Mấy đó Thích kho. chắc rồi. Cái này nha. Thích kèo rồi. Quá trời rồi một. Thịt hầm quá trời ngon. Hầm đu đủ ngọt lắm Quá trời. Đu đủ vàng hơn Sóc. Đu đủ ruột vàng này mình nhìn như là bí đỏ vậy cả nhà. Cái màu nó giống. Ngon chưa? Chèo. Bây giờ chèo của anh Sáu luôn rồi. Trời thì cũng đã tạnh nè cả nhà. Mưa quá trời mưa, quá trời nó mưa lớn. Tự nhiên cái sáng nắng ngon, tự nhiên cái mưa cái lạnh thôi à. Gào chấm cá kho. Chị hai bữa nay ăn đậu gồng. Ăn đậu gồng luôn. Biết ăn được cái đam mê rồi. Cá lóc con ngon cho cá trẻ. Dạ ngon.
Bé Út á thì món nào mẹ làm cũng ngon hết trơn. Không có món nào dở. Út nịnh lắm cả nhà ơi. Ăn nhiều anh Sáu, anh Tú. Phải nấu nồi cơm luôn rồi. Cả nhà ơi, thì bây giờ thì đại gia đình của Tèo thì cũng đã dùng xong bữa cơm. Thì Tèo cảm ơn cả nhà đã theo dõi hết video của Tèo nha. Bây giờ thì Tèo chào cả nhà. Chào nha. Con chào bà cô chú. Hẹn gặp cả nhà clip tiếp theo nha.